Phát hàng hai máy 1325 cho khách hàng đây. 1325 là tôi cắt 3 kg 7 và 1325 là tôi cắt 6 kW. Lắp thêm lô tì để đúc màu đen. Và có nhu cầu là có lại máy cắt cắt quảng cáo, lại máy như khoan gỗ, còn lại máy cắt bạc không nhiều, máy ngăn cạnh cơ bản chuẩn, còn chúng ta là đen. Liên hệ bên em có hàng trên toàn quốc. Tên công ty thì báo giá cũng như thế này.